nay là Tết cận kề rồi nè. Ngày hôm nay là Hana nảy ra cái ý tưởng quay video này trong một buổi vừa mới là ngày hôm trước xong, thì là ngày hôm nay là quyết tâm là quay luôn. Tại vì Hana thấy là nó quá phù hợp với cả Tết này luôn. Đấy là hướng dẫn mọi người cách làm mứt Tết, mứt dừa ít clean. Yeah, nghe ngon vãi chưởng ý. Vừa rồi thì Hana đã đang phải nạo sẵn dừa để chuẩn bị tất cả mọi thứ rồi, để lúc quay thì cho nó nhanh ấy. Tại vì thì hôm nay Hana cũng không có nhiều thời gian lắm, nhưng mà hy vọng là cái công thức này sẽ làm cho mọi người có một cái gọi là một cái món mứt ăn trong đợt Tết nhâm nhi mà nó vẫn clean hết mức có thể. Như các bạn cũng biết rồi đấy, ăn ít clean nó không phải chỉ đơn thuần là để giảm cân mà nó còn tốt cho sức khỏe của mình nữa. Những cái loại mứt thông thường ở trên thị trường bán mà các bạn vẫn mua để ăn trong dịp Tết ấy, nó không rõ nguồn gốc. Mình không thể nào biết được là người ta đã cho gì vào đấy, và đặc biệt là nó có rất nhiều đường, thậm chí có cả phẩm màu luôn. Và Hana hy vọng rằng là chúng ta đừng để một cái dịp Tết mà nó phá hỏng cả cái sức khỏe trong cả một năm trời chúng ta gây dựng. Không phải một năm đâu mà 20 năm trời. Nên là hy vọng là mọi người luôn luôn giữ cho sức khỏe của chúng ta cân bằng và khỏe mạnh nhất có thể. Với món mứt dừa ngày hôm nay thì không phải là công thức do Hana nghĩ ra, mà là công thức của bạn Vân Trần trong group Healthy Life with Hana Giang Anh. Nếu như bạn nào xem video này mà còn chưa biết đến cái group sức khỏe đó của Hana trên Facebook, thì các bạn hãy lên Facebook và search Healthy Life with Hana Giang Anh, hoặc là Hana sẽ để link ở dưới description box. Trong group thì đã có hơn 200.000 người tham gia rồi, và group đấy thì các bạn thường xuyên chia sẻ rất nhiều những cái công thức ăn ít clean cũng như là các chế độ tập luyện hay ho cho các bạn nữ cùng xem. Và nếu như mà Vân Trần đang xem video này thì Hana cảm ơn Vân Trần vì đã có một cái công thức thật sự rất là hay ho và làm cho Hana hứng khởi và muốn quay video ngay lập tức như thế này. Còn các bạn ơi, các bạn đừng chần chừ gì nữa mà hãy xem cái công thức ngày hôm nay và tự tay mình chuẩn bị món mứt dừa cho cả gia đình của mình. Và để cái lúc mà khách đến ngồi ăn cỗ ấy, thì mình có thể tự hào bảo là ê, con làm đấy, thì chắc chắn là nghe sẽ rất là khủng đúng không? Nào đây, chúng ta sẽ cùng bắt tay vào video ngày hôm nay nhé. Rồi, nguyên liệu của ngày hôm nay là chúng ta có quả dừa tươi. Cái này là Hana mua ở chợ. Các bạn có thể bảo cô ấy bán cho quả dừa tươi để làm mứt dừa. Ở trong này lúc Hana mua thì vẫn còn có nước cơ, mình vừa mới khoét ra, xong rồi mình đổ ra và vừa làm một cốc nước dừa rất là ngon. Sau đó thì mình sẽ cắt ra thành các cái miếng như thế này. Các bạn cần phải có đường nâu. Thật ra ấy, trong công thức của bạn Vân Trần là có đường, mà Hana đã tự đổi nó thành đường nâu. Tại vì theo Hana thì đường nâu nó tốt cho sức khỏe hơn đường trắng, và mình nên giảm thiểu cái gì có hại cho sức khỏe, tối thiểu. Thứ hai là Hana có mật ong, một hũ mật ong rừng mà Hana được chị hội viên tặng. Nhắc lại lần thứ hai, cảm ơn chị Trang nhé. Sau đó thì mình sẽ có sữa tươi hoặc là whipping cream. Thì Hana đã chọn whipping cream của Enco. Đây, các bạn có thể sử dụng sữa tươi nào không có đường là được, chứ không nhất thiết là phải sử dụng whipping cream. Vì mình thấy whipping cream thì nó rất là ngậy ấy, nên là mình vẫn thích sử dụng whipping cream hơn. Sau đó thì mình mua 3 ống vani ở chợ. Các bạn nhìn này. Đấy, ở hàng khô ấy, các bạn có thể ra những cái hàng khô mà hay bán gia vị, nước mắm các thứ. Các bạn hỏi 3 tuýp vani bột để làm bánh. Và một cái nạo. Cái nạo phải thật là sắc, vì nạo dừa ấy nó khá là cứng, cái nạo càng sắc thì càng dễ làm. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm nhé. Hana vừa nạo một đống dừa trong lúc chờ các bạn quay phim set up xong để cho nó nhanh. Thì bây giờ Hana sẽ nạo nốt cái này ra cho mọi người nhìn. Nạo dừa chắc là cái công đoạn là thú vị nhất trong tất cả các bước làm món mứt này. Cái nạo này mình rất là thích luôn, mình mua ở Uma. Nó một trong những cái nạo cực kỳ sắc, nó rất là đơn giản thôi, nhưng mà cái thanh nạo nó to ấy, nên là làm nó rất là dễ, không sợ bị đứt tay. Ấy, dừa nạo xong này nhìn dừa rất là trắng, ăn luôn cũng rất là ngon ấy. Bây giờ thì mình sẽ bắc nồi nước lên bếp để mình trần qua dừa.
sau khi mà trần qua thì các bạn vớt ra ngay lập tức và bỏ vào trong một cái bát nước lạnh để cho dừa nó được giòn hơn các bạn nhé. Thực sự đây là lần đầu tiên mà Hana làm mứt dừa ấy, nên là Na không phải là chuyên gia gì đâu. Đây chỉ là làm thử một cái công thức của bạn Vân Trần ở trên mạng thôi, mà mình hy vọng là nó sẽ thành công. Bây giờ thì mình sẽ cho cái này vào đây, cái chỗ mà mình đã trần. Rồi mình cho đường với cả mật ong vào. Đây, mình đang cho đường nâu vào mọi người nha. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Thực ra thì đến cuối video này thì mọi người sẽ biết là mình cho bị quá tay. Bởi vì mình nghĩ là cho nó phải tạo thành cái màu cho mứt ấy. Nhưng mà thật ra là nếu mà để tạo màu cho mứt thì nó sẽ bị quá ngọt. Mình chỉ cần cho khoảng tầm 1 đến 2 cái thìa cơm mà thôi. Rồi các bạn đổ cả mật ong vào, sau đó các bạn cứ trộn đều hết cả lên là xong. Mật ong này là mật ong rừng mà mình được chị Trang hội viên tặng. Nên mình đã đổ nó ra một cái lọ để bảo quản, trông rất là xinh, nhìn như kiểu đồ trang trí nhà bếp luôn ấy. Rồi, sau đó thì mình sẽ để cái đồ này ở đây khoảng tầm 2 đến 4 tiếng. Và để càng lâu thì nó càng ngấm thì lát nữa ăn sẽ càng ngon. Bây giờ mình sẽ tranh thủ làm việc khác. Bây giờ thì mình sẽ cho lên bếp đảo qua một chút thôi. Xong rồi để mình đổ đầu tiên là whipping cream này, sau đó là bột vani vào. Hai cái thứ này là thứ mà làm cho món mứt dừa của mình dậy mùi kinh khủng luôn mọi người ạ. Thơm cực, thơm hơn cả mứt dừa ngoài hàng, mình thấy thế. Whipping cream thì nó tạo nên cái mùi ngậy và béo cho mứt dừa để cho nó không bị ngọt quá. Mình còn muốn cho nhiều hơn ấy, nhưng mà mình thấy là mình hay quá tay ấy. Đấy, chỉ một tuyết vani rất là nhỏ này thôi nhá, mà thơm cực. Các bạn cứ rắc đều và trộn đều, đảo đều lên để cho nó ngấm vào dừa ấy. Đây gọi là quy trình sên. Các bạn đảo qua đảo lại để cho nó khô lại, nó ngấm vào trong dừa thì gọi là sên. Giống như kiểu sên nhân đỗ ấy. Và bây giờ là đến màn ăn thử. Sau khi mà để cái này nó khô, nó nguội lại ấy, thì Hana thấy là nó đã khô hơn và nó cứng hơn. Cái lớp đường ấy nó dính vào nhau, chứ nó không mềm như là cái lúc mà mình đang xay lên chảo nữa. Thì bây giờ mình sẽ ăn thử một miếng nhé. Mình thấy à, nó đúng là mứt, nó chính xác là mứt đấy mọi người ạ. Tại vì nó ngọt vãi, nó mềm dính, ngọt, thơm mùi đường đen, hơi ngậy một tí, có mùi vani. Được à? Mình nghĩ là so với khẩu vị của mình, khẩu vị của những người ăn ít clean thì hiện tại nó còn hơi ngọt quá. Ban đầu mình sợ là mình cho từng cái đường thì nó không đủ, nó dính vào nhau ấy, để cho nó khô ấy. Nhưng mà mình nghĩ là mình đã cho hơi quá tay rồi. Thì lần sau mình sẽ bớt lại, chắc là chỉ còn một nửa số đường thôi, vì mình không thích ngọt. Nhưng mà còn với những người mà không ăn ít clean hay ăn mứt thì mình nghĩ cái độ ngọt này là vừa phải đối với họ. Và nó thơm cái mùi đường đen, giống kiểu trà sữa đường đen ấy, chứ nó không phải là cái kiểu vị đường trắng đâu. Nên mình nghĩ là nó sẽ rất là đặc biệt. Cuối cùng thì mình xếp ra hộp để trang trí. Và mình nghĩ là đây sẽ là hộp mà mình sử dụng để tiếp khách trong cái mùa Tết này. Ngoài mứt ra thì mình sẽ còn sử dụng cả các loại hạt nữa. Bởi vì hạt ấy thì nó cũng là một loại ăn vặt rất là healthy, có nhiều omega, fat, protein các thứ. Các bạn thích hạt gì thì cho hạt đấy. Xinh không? Hộp này là mình mua ở Little Leaf. Thật ra là được em bé trợ lý tặng đấy. Vậy là đã kết thúc xong cái công đoạn làm mứt Tết của ngày hôm nay. Hana thực sự rất là tự hào luôn khi mà Hana đã làm được cả một hộp mứt Tết cho khách như thế này. Bao gồm mứt là mình tự làm này, rồi các loại hạt ở đây thì cũng rất là healthy nữa. Và trông nó có đẹp không này?
rất là đẹp, rất là truyền thống và rất là organic đúng không? Hana rất là thích. Hana tự hào quá. Hana nghĩ là bố mẹ mình sẽ không bao giờ nghĩ là con gái có thể đủ mày mò để làm được hẳn mứt Tết như thế này. Xin lỗi mọi người vì Hana đã quá phấn khích. Hy vọng rằng là mọi người cũng sẽ cảm thấy cái món này hợp lý này, hữu dụng trong cái đợt Tết này, và đặc biệt hơn là healthy hơn những loại mứt Tết khác. Và nếu mà các bạn ăn hạt ấy, thì nó rất là healthy luôn. Nó có rất là nhiều chất béo. Xin phép nhắc lại với cả nhà một lần nữa là để có một cái Tết khỏe mạnh và sau Tết người mình vẫn đẹp, và quan trọng hơn là duy trì cái sức khỏe trong cả năm của chúng ta, thì trong Tết này không chỉ là nên ăn uống healthy, nhặt những cái đồ như kiểu thịt luộc, thịt gà luộc này, rau xào và canh ở trong mâm cỗ Tết, thì cả việc ăn mứt Tết cũng cần phải healthy này. Rồi là mọi người cố gắng là duy trì chế độ sinh hoạt như kiểu ngủ sớm dậy sớm bình thường chứ đừng thức khuya, dậy muộn. Rồi mọi người nhớ uống nhiều nước trong suốt cái quá trình chơi bời bù khú của mọi người này. Rồi mọi người đừng quên là bật cái video tập luyện chỉ 5 phút mỗi ngày, tập theo động tác này đối với Hana Giang Anh trong suốt cả 8 ngày nghỉ Tết, để sau Tết các bạn có một thân hình chữ S, kiểu không đẹp hơn nhưng mà vẫn phải duy trì. Cảm ơn mọi người đã xem video này đến phút cuối cùng, và càng cảm ơn nữa nếu như mọi người đã thực hành làm được món mứt Tết healthy giống như Hana. Nếu như các bạn đã làm và thành công thì các bạn hãy up lên trên Facebook và hashtag Hana Eat Clean để cho Hana xem với nhá. Hana mong chờ thật là nhiều thành quả trong đợt Tết này. Đừng quên like và share video này, và đừng quên bấm nút subscribe kênh YouTube của Hana Giang Anh nếu đây là lần đầu tiên các bạn nhìn thấy Hana trên YouTube, và đừng quên bấm nút quả chuông.